Hai Pencil Studio. Tặng em nhiều quần áo xinh, tặng em nhiều quà đáng yêu, nhiều quà thế kia em vui chưa nào, hãy hát vang mừng sinh nhật. Vì em chỉ muốn nấu ăn, vì em chỉ muốn nấu món ngon, nhiều quà đáng yêu nhưng em đâu cần, và các anh chẳng hiểu em. Này em đừng buồn nữa nha, và em đừng giận nữa nha, một quyển sách nấu ăn em luôn cần, anh đã mua tặng em nè. Một ngày tưng bừng đóa hoa, một ngày vui của chúng ta, vì ngày đó phải sinh ra đời này, hãy hát vang mừng sinh nhật. Chúc mừng nha. Chúc mừng sinh nhật vàng nha. Happy birthday em vàng.